Trong hơn 600 ca khúc của nhạc sĩ Phú Quang, có nhiều bài được ông dành riêng cho Hà Nội như Em ơi Hà Nội phố, Im lặng đêm Hà Nội ngày trở về, Lãng đãng chiều đông Hà Nội. Những bài hát viết về Hà Nội của ông nổi tiếng đến mức người ta gọi ông là nhạc sĩ của Hà Nội. Đó là nơi ông gói chọn những tinh hoa của Hà Nội như nóc phố cổ, hương hoa sữa, cây bàng lá đỏ, mùa gió heo may hay tiếng dương cầm và thậm chí cả những chiếc lá rơi trong mùa thu. Tình yêu về Hà Nội của nhạc sĩ Phú Quang là một tình yêu rất là lãng mạn, bay bổng, da diết, nồng nàn và mãnh liệt. Có những ca khúc ông không nói một từ nào về Hà Nội trong tiêu đề cũng như trong ca khúc, nhưng người ta vẫn thấy một cái tâm hồn Hà Nội, người ta vẫn thấy một cái giai điệu Hà Nội, những cái lời ca, những cái hình ảnh rất là Hà Nội trong ca khúc của ông. Về âm nhạc của Phú Quang, trước mắt có phải nói là đó là những bản tình ca đẹp. Và cái nếu chúng ta nghe hết toàn bộ âm nhạc Phú Quang đây, cái sự tập trung cho một màu sắc gần như là dành hết tâm huyết cho Hà Nội này. Em ơi Hà Nội phố. Hà Nội của Phú Quang không xô bồ náo nhiệt, không hoa lệ, hào hùng. Trái lại, đó lại là một Hà Nội nên thơ và trầm mặc, lãng mạn nhưng cũng mơ hồ, với hình ảnh người nghệ sĩ lang thang ngoài trên phố, bỗng thấy mình chẳng nhớ nổi một con đường. Nghe tin nhạc sĩ Phú Quang là cũng lòng cũng hơi xao xuyến và cũng thấy cảm thấy man mát buồn. Mà chủ yếu nhạc sĩ Phú Quang là hát và sáng tác về Hà Nội, đâm là cũng là mất một người con về nghệ thuật của Hà Nội. Nhạc sĩ mà sáng tác những cái bài hát về ngày xưa đấy thì rất là hay, đi vào lòng người. Bây giờ mà những nhạc sĩ đã mất đi rồi thì không biết được còn những cái nhạc, những bài hát mà hay như vậy nữa không. Sinh ra và lớn lên tại Hà Nội, nhạc sĩ Phú Quang có một tình yêu mãnh liệt với từng nhành cây ngọn cỏ của mảnh đất này. Phú Quang dù có đi đâu hay xa bao lâu vẫn luôn mang Hà Nội trong lòng. Những hình ảnh về một Hà Nội trong những bài hát sinh ra từ tình yêu của ông với thành phố này sẽ mãi mãi sống với Hà Nội dù nay đã vắng bước chân của người nghệ sĩ lang thang ấy.